Xin kính chào quý vị. Năm 2025 đánh dấu một giai đoạn đầy biến động của thị trường cá ngừ toàn cầu khi nhu cầu tiêu thụ được phân hóa mạnh giữa các khu vực, chi phí logistics tiếp tục leo cao và nhiều quốc gia thắt chặt hàng rào kỹ thuật. Tuy nhiên, cá ngừ vẫn tiếp tục là một trong những ngành hàng chủ lực với kim ngạch được dự báo vượt ngưỡng 900 triệu đô. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, tổng kim ngạch tính đến hết tháng 11 giảm nhẹ 5% so với cùng kỳ năm 2024 đạt 856 triệu đô. Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ chùn chân vì những thuế đối ứng và lượng hàng tồn kho cao. Giá trị xuất khẩu sang thị trường này trong tháng 11 tiếp tục giảm 41% so với cùng kỳ. Tính đến hết tháng 11, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ chỉ đạt 314 triệu đô, giảm 11% so với năm 2024. Mỹ vẫn là thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá ngừ của Việt Nam với tỷ trọng chiếm 34% trong tổng kim ngạch xuất khẩu. Xuất khẩu sang các nước trong khối, các nước tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương gọi tắt là CPTPP của Việt Nam cũng đồng loạt sụt giảm trong tháng 11 này. Tuy nhiên, nhờ sự tăng trưởng tốt ở những tháng trước đó nên xuất khẩu sang Canada, Nhật Bản tính tổng 11 tháng đầu năm vẫn ở mức cao hơn so với cùng kỳ, tăng lần lượt là 10% và 7%. Thuế quan theo CPTPP về cơ bản đã giảm về 0% đối với nhiều dòng sản phẩm, nhưng khả năng tận dụng còn phụ thuộc vào nguồn nguyên liệu, quy tắc xuất xứ và sản phẩm phù hợp khẩu vị của từng thị trường. Trong khi đó, xuất khẩu cá ngừ sang EU vẫn tiếp tục tăng trong tháng 11 với mức tăng cao hơn 40% so với cùng kỳ. Ba thị trường nhập khẩu lớn nhất trong khối là Hà Lan, Italy và Đức đều tăng ở mức 2 con số. Cùng với EU thì Trung Đông, Bắc Phi đang nổi lên như vùng đệm hấp thụ phần sản lượng cá ngừ chế biến của Việt Nam. Nhu cầu cá ngừ đóng hộp, đóng túi dạng tiện dụng ở khu vực này có xu hướng tăng, đặc biệt là Ai Cập, Ả Rập Xê Út hay UAE. Số liệu thống kê cho thấy xuất khẩu cá ngừ sang Ai Cập, UAE, Libya hay Syria đang tăng trưởng nhanh chóng. Với mức tăng trưởng cao, Trung Đông, Bắc Phi đang trở thành hướng mở thị trường cần ưu tiên khai thác trong bối cảnh Mỹ, EU gia tăng rào cản. Trong bối cảnh thị trường nhiều biến động, doanh nghiệp xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức. Cụ thể, một số thị trường đang tăng thuế như Mỹ áp thuế đối ứng cao hoặc áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại, trong khi giá nguyên liệu cá ngừ khai thác và chi phí logistics vẫn ở mức cao. Điều này khiến cho lợi nhuận bị bào mòn, nhất là đối với các hợp đồng giá phốt thấp, thời gian giao hàng dài. Không những thế thì EU, Nhật Bản ngày càng siết chặt các quy định về truy xuất nguồn gốc, nhật ký khai thác, chống khai thác IUU, dư lượng kháng sinh, histamine, v.v. Doanh nghiệp sẽ phải đầu tư nhiều hơn cho hệ thống quản lý chất lượng, phần mềm truy xuất nguồn gốc, đào tạo, kiểm soát nguồn nguyên liệu, v.v. và cạnh tranh tại các thị trường dự kiến sẽ ngày càng gay gắt hơn. Với bức tranh nhiều sức ép và không ít cơ hội như vậy thì 2026 sẽ là một năm thử lửa đối với ngành cá ngừ Việt Nam. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.